Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Bạn thích chạy mô tô không? Và thích chiếc nào nhất? Comment chia sẻ cho mọi người biết nhé. Đam mê mô tô là một trong những sở thích rất phổ biến hiện nay. Những người này đã bỏ rất nhiều thời gian và công sức vào những chiếc xe yêu quý của họ. Bên cạnh những đam mê thông thường, một số người còn thể hiện sự cuồng nhiệt với những chiếc xe một cách điên rồ mà ít ai hiểu được. Họ đã chi cả núi tiền để chế tạo cho mình những chiếc mô tô to bằng cả một chiếc container. Thậm chí nó còn được kỷ lục Guinness xác nhận với cân nặng, chiều cao thuộc hàng khủng. Nhiều người còn đổ động cơ phản lực của máy bay, khiến chiếc mô tô không khác gì con quái vật trên đường phố. Bạn có thắc mắc đó là những chiếc mô tô nào không? Hãy cùng Thế giới hôm nay tìm hiểu về 7 chiếc siêu mô tô khổng lồ đại gia chi tiền tỷ để chế tạo nhé. 7. Gunbus 410. Đầu tiên trong danh sách hôm nay chính là con quái vật Gunbus 410. Gọi nó là quái vật thật không ngoa khi chiếc xe được trang bị những động cơ không tưởng như khối động cơ Vectrin có dung tích lên tới 6.728 phân khối với công suất cực đại lên đến 350 mã lực. Gunbus 410 được cho là chiếc mô tô có động cơ đốt trong dung tích lớn nhất thế giới. Mọi thông số kỹ thuật trên Gunbus 410 đều liệt vào mức ngoại hạng. Ngay cả thiết kế xe cũng thấy độ quái của nó, từ khung sườn, giảm xóc đến lốp, bình xanh, toàn bộ khối cơ khí thô kệch này được đặt trên cặp lốp, đường kính bánh trước lên đến 0,96m và bánh sau là 1,06m. Nó có chiều dài tổng thể đến 3.454mm. Cùng tải trọng nặng khủng khiếp lên đến 650kg khi chưa đổ nhiên liệu. Nếu đứng kế cạnh, bạn chắc chắn sẽ trông như một người tí hon với chiếc xe khổng lồ vậy. Đây là một cỗ máy đầy thách thức cho mọi tay lái, dù đầy đủ kinh nghiệm hay liều mạng nhất cũng phải e dè. Khi so sánh với chiếc Fatboy, hiển nhiên chiến mã của nhà Harley Davidson cũng phải chịu cảnh lép vế hoàn toàn. Ông Clement, chủ hãng xe của Đức cho biết, công ty của ông đã mất 2 năm để phát triển Gunbus 410. Chiếc xe được sản xuất với số lượng cực kỳ giới hạn, được niêm yết ở mức giá khởi điểm lên đến 350.000 đô Mỹ, khoảng gần 8 tỷ đồng, thậm chí còn đắt hơn cả siêu xe Ferrari F12 Berlinetta, trước đó được niêm yết ở mức 316.000 đô. 6. Tower Trike. Nếu bạn là một người sợ gặp sự cố trong các vụ tai nạn xe thì có lẽ Tower Trike sẽ là một giải pháp cho bạn đấy. Vì quá mệt mỏi trong việc phải nghe tiếng kèn nhường đường từ những chiếc xe ô tô mỗi khi anh đi trên chiếc xe của mình, Jim Gesto, một người thợ đến từ Indiana, Hoa Kỳ, đã tự mình làm ra một chiếc mô tô khổng lồ đến mức không ai có thể vượt qua. Một ý kiến thật đáo để các bạn nhỉ. Điều khác biệt rõ ràng nhất với chiếc mô tô khác chính là kích thước và trọng lượng khổng lồ của nó, lên tới gần 5 tấn. Thậm chí nó còn to hơn một chiếc ô tô SUV bình thường. Mặc dù nặng nề nhưng đừng khinh thường nhé, nó có thể đạt đến vận tốc 135 km/h đấy. Theo thiết kế, Tower Trike có thể được mô tả như một sự lai tạo giữa xe tải kéo và xe máy. Đó là bởi vì hình dạng giống như một khung xe tải được trang bị tay lái điều khiển. Chiếc xe có gương chiếu hậu, đèn pha, một loạt đèn báo, thậm chí là thang dây an toàn. Trong khi bàn đạp ga và phanh gần nhau trên sàn vô lăng, được điều khiển bằng chân của người điều khiển. Gesto cho biết anh đã mất 5 năm để thiết kế nó và hy vọng sớm bán nó ra thị trường với mức giá 159.000 đô, khoảng 3,6 tỷ đồng. Nếu có điều kiện, bạn có muốn sở hữu chiếc xe này không? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! 5. Dream Big. Chiếc mô tô khổng lồ có biệt danh là Dream Big do một tay chơi xe, Gregory Dunham, ở California, Mỹ, đóng vào năm 2005. Ngay sau đó, sách kỷ lục Guinness Thế giới đã ghi nhận đây là chiếc mô tô cao nhất thế giới từng được lái. Thân hình cao to của xe không khỏi khiến những ai nhìn thấy lần đầu đều phải giật mình. Ban đầu, bạn bè của Gregory không tin rằng anh có thể tạo ra chiếc mô tô như vậy. Nhưng với niềm đam mê xe độc lạ của mình, anh ấy đã chứng tỏ không gì là không thể. Chiếc xe có chiều dài tới 6,2m, nặng gần 3 tấn và cao 3,4m. Cỗ máy khổng lồ này to đến mức khi nó đứng cạnh một cái đầu kéo container, trông cứ như hai món mô hình có cùng kích thước vậy. Động cơ xe được đầu tư thuộc loại V8, có công suất đầu ra đạt 500 mã lực. Riêng bánh lốp xe có đường kính tới 1,88m. Hẳn như bạn sẽ thấy tự ti vì có lúc mình còn chẳng cao bằng cái lốp xe nữa. Để làm ra được một chiếc xe khổng lồ như thế, Gregory đã phải tiêu tốn hơn 300.000 euro, khoảng 7,8 tỷ đồng. Chạy chiếc xe này mà ra đường thì có xe tải cũng phải né hết. 4. Truck Trike.
Walmart đã dành phần lớn cuộc đời của mình để cố gắng làm những điều chưa bao giờ được làm, như kết hợp mui xe bán tải với một chiếc mô tô để tạo thành một chiếc xe 3 bánh chạy bằng động cơ diesel. Anh có một gara xe ở phía bắc Wisconsin, nơi đóng vai trò như một phòng thí nghiệm cho công việc lắp ráp của anh. Trong suốt 40 năm, Wall đã sáng tạo và lắp ráp rất nhiều chiếc xe từ những chiếc đã cũ một cách đáng kinh ngạc. Một trong những sáng tạo nổi tiếng nhất của anh ấy phải kể đến chính là chiếc xe container được anh ấy chuyển đổi thành mô tô. Phần mui của chiếc cong Kenworth T800 được anh cắt ra và quay ngược ra phía sau làm mái che. Các phần động cơ từ turbo, hộp số, bình xăng đều được tinh chỉnh để chiếc xe có thể chạy một cách êm ái nhất. Theo Wall, chiếc xe này có chiều dài khủng 3,3 m và có công suất cực đại lên đến 700 mã lực. Và anh đã phải mất 9 tháng để có thể sản xuất ra nó. Mỗi khi ra đường, ngoại hình của chiếc xe đều khiến người qua đường phải chú ý và kinh ngạc về nó. Bạn có nhận xét gì về chiếc xe này? Comment chia sẻ cho mọi người biết nhé! Ba, Hazerbike. Một cuộc trình diễn xe mô tô ở Hamburg, Đức từng khiến người xem hoảng hốt khi tung ra những con chiến mã vô cùng quái đản. Đó là một chiếc mô tô 3 bánh mang động cơ xe tăng Đức Panzer từng được dùng trong Thế chiến thứ hai. Chiếc xe do công ty Hazerbike Schmieder của Đức đóng, nặng 4,7 tấn và trở thành một trong những mẫu xe mô tô nặng nhất thế giới. Cỗ máy được làm hoàn toàn từ những thiết bị quân sự cũ kỹ và thậm chí còn mang theo nắp bình xăng cũ cùng bộ ống xả bãi dầu. Loại động cơ xe tăng gắn trên mẫu mô tô này có khả năng sản sinh công suất cực khủng, lên đến 1000 mã lực. Vì trọng lượng khủng, chiếc xe còn được lắp ráp thêm một vô lăng lái để hỗ trợ bên hàng ghế phụ. Nhưng điều đáng sợ hơn là âm thanh mà nó phát ra thật đinh tai nhức óc. Đến nỗi các nhà bình luận còn ví von rằng âm thanh đó còn có thể đánh thức cả những người hàng xóm ở nước láng giềng Đức là Ba Lan. Chỉ cần đề máy lên thì dù có dùng loa phát thanh thì bạn cũng chẳng nghe được người đó đang nói gì. Những âm thanh gầm rú của con quái vật này khiến hàng trăm người tham gia sự kiện ở Hamburg thích thú. Trong khi đó, hai tay lái thì cố gắng vận hành và cầm cương chiếc xe hàng khủng này. Nhìn rất gì và này nọ nhưng có vẻ hơi ồn đấy. Hai, Rezo Design XXL Trooper. Chiếc mô tô khổng lồ này xuất hiện trước công chúng lần đầu tiên trong khuôn khổ triển lãm Motorbike Expo 2012 tổ chức tại Verona, Italia. Nó đã thu hút ánh nhìn của tất cả mọi người tham dự với ngoại hình cực kỳ khủng long của mình. Tuy nhiên, cho tới nửa cuối tháng 9 năm 2013, chiếc xe đặc biệt này mới chính thức có tên trong sách kỷ lục Guinness và được công nhận là xe mô tô lớn nhất thế giới. Chiếc xe có tên Rezo Design XXL Trooper là tác phẩm của ông Fabio Reggiani và hãng độ xe Royal Design. Với kích thước khổng lồ, nhiều người cho rằng chiếc xe chỉ đơn thuần là một mẫu xe được dùng để trưng bày. Tuy nhiên, trên thực tế, xe hoàn toàn có thể di chuyển trên đường như những chiếc xe thông thường và người sáng tạo ra siêu mô tô này đã điều khiển xe trên quãng đường dài 100 m. Xe có chiều dài tổng thể là 10 m, gấp hơn 2 lần chiều dài của một chiếc ô tô hạng trung và cao 5 m. Động cơ xe là loại V8, dung tích 5,7 lít do Chevrolet sản xuất với công suất tối đa 280 mã lực và đi kèm với hộp số Buick 3 cấp cổ điển. Tổng trọng lượng của xe đạt mức 5,5 tấn. Những người sáng tạo đã mất khoảng 7 tháng để có thể chế tác xong chiếc xe này. Tuy nhiên có lẽ nó chỉ nên được thiết kế để trưng bày thôi, vì để chạy chiếc xe khổng lồ này ra đường thì cũng là cả một vấn đề đấy. Bạn có nghĩ như vậy không? Một, Tinker Toy. Thông thường đối với xe mô tô, động cơ sẽ chỉ được trang bị từ 1 đến 4 xi lanh để đảm bảo khả năng vận hành tương xứng với trọng lượng cũng như kích thước của xe. Tuy nhiên hiện nay, vẫn còn có một số ít dòng xe mô tô lại được trang bị đến tận 6 xi lanh, đem đến khả năng vận hành cực kỳ mạnh mẽ và ổn định. Nhưng khối động cơ này không những đem lại những vẻ đẹp hầm hố, bề thế cho xe, mà còn mang lại những âm thanh phấn khích mỗi lần kéo ga. Thế nhưng bạn có bao giờ gặp một chiếc xe có nhiều xi lanh như Tinker Toy chưa? Một dân chơi đam mê mô tô người Anh có tên Simon Whitelock chính là chủ sở hữu của chiếc xe quái vật này. Anh đã dành 3 năm để đổi lại chiếc xe dựa trên Kawasaki 250 S1, trang bị động cơ 3 xi lanh 250 phân khối, có công suất 31 mã lực. Với mỗi xi lanh có dung tích 88 phân khối, Simon đã kết hợp 48 xi lanh này với nhau, tạo thành 6 dãy. Anh còn dùng tới 6 bộ điều khiển đánh lửa buji lái từ chiếc ô tô hạng sang Jaguar E-Type để gắn vào con quái vật này. Đã khủng lại còn thêm khủng. Bạn thấy ấn tượng với chiếc xe mô tô nào nhất? Để lại bình luận phía dưới cho mọi người biết nhé. Đừng quên nhấn đăng ký theo dõi kênh để cập nhật thêm nhiều video thú vị. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.